Học võ thuật từ các bậc thầy trong nhiều thập kỷ. Trao quyền tinh thần võ thuật hiện rõ trong tâm trí tôi. Nhanh lên và có được sức mạnh của Hạ Hoán Tông. Dù anh chàng Hàn này có phải gõ cửa liên tục. Một nàng tiên xinh đẹp trên màn hình. Sở Hằng, lãnh đạo trường kinh doanh, 9 giáo phái, cùng 100 loại võ thuật. Sự kết hợp của kiếm súng cùng ngón tay và võ thuật. Hiệp sĩ vui hơn. Vậy tôi có thể bắt chước Tây Môn Khánh được không? Võ thuật của riêng mình. Xem tôi đánh bại anh ta đến chết. Bố cục quá nhỏ. Anh cũng có thể nhận được quà bí mật tại đây. Trang bị mạnh mẽ. Đã có hơn 30 lần rút thăm khi tôi xuất hiện. Hãy để tôi chọn một số kết hợp cho anh. Ăn cơm xong họ vẫn rên rỉ. Có nên chiến đấu tiếp hay không? Chiến đấu.